Xin chào mọi người nhá, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Clip này mình sẽ làm về khẩu KAC cuốn da bò. Mặc dù năm nay là năm con gà đấy, nhưng mà những cái loại động vật như trâu, bò, nghé là không bao giờ lấy hết hạn sử dụng hết. Đi đâu cũng thấy thôi, xỉu nghi, xỉu nghé và bây giờ là cuốn da bò. Cái khẩu súng này nó cũng rất quen thuộc với các bạn rồi. Trước even gọi là nó tung ra như là được bung lụa. Đây cái khẩu này là mình lắp thêm mấy khẩu RVK VIP nữa thôi. Lượng đạn nó cũng bình thường. Nó như cái đường hồ sữa, nó không có gì đặc biệt hết. 2.000 viên thôi. Nhìn này. Rồi, định mệnh nữa. Bạn ấy thích. Ôi giời ơi anh ơi. Đùa tí, đùa chết này còn ăn bom nữa. Làm gì mà căng vậy nhỉ? Bọn này định phỏng là ăn đấy. Mày, cái vân vân là cái rác thôi rồi. Cả cái cuộc đời nó không được thăng hoa rồi. Đuổi này, mình có QDZ cơ mà. Việc gì phải sợ? Rồi mày vào đây, tao thay nút băng đạn này là mày vỡ mồm em ạ. Ở đây trong đây, dạ. Sao lại quán nhà như thế nhỉ? Người ta đứng ở trong đây lù lù như một cái đống. Thế mà không nhìn thấy. Đứng rồi máu. Sorry sorry. Nó định sang vỡ mặt mình đấy. Mày sang đây à mày? Mày chết đi vẫn làm mồm. Chạy đi. Ô kìa. Ôi ôi, đá bom không ra. Thế đây là bom gì đây? Cái lựu đạn đó. Không nọ thế nhỉ? Đang cầm như thế thì rõ ràng là mình click chuột rồi. Thôi nha bạn ơi, là cái kíp lỗ nó hơi có vấn đề. Ấm mốc dạo này thời tiết chán quá. Hơi nhọ sao quyết định clip này mình chơi ác của một bạn ở clan anh Kiên, How Happy ấy. Lấy cái này vãi trưởng lắm, VIP 8. Các bạn vào kho VIP các bạn kéo thì đúng là mỏi hết cả tay, nó còn hơn cả cái VIP click VDC của mình cơ. Kiếm mấy khẩu súng hay cho các bạn làm cho các bạn. Cái khẩu nào tuy mình làm rồi nhưng mà lâu mình chưa làm thì nó lại như mới. Rồi, bọn này không biến là ok rồi. Cầm BG đi săn là cái chế độ này nó hơi khắm tí, bởi vì nó lặng, nhảy nhót, nó không được hay ho lắm. Rồi, mình biết ngay mà nó ra quay mặt ở đây là chắc chắn có bom rồi. Tiếp đạn là phải cảm ơn. Thank you Vinami Butter. Chết luôn. Bên trên đây đứng quan sát tình hình nhá. Thì lang thang ở phía dưới, hai hoa bắt bướm là đi viện ngay. Rồi, hay chưa đã. Khẩu này nó bắn êm vãi trưởng. Nó có biết giật là cái gì đâu. Giật nó không có từ điển của khẩu súng này. Sang đây ấy, mày zoom lon này, lượng đạn nó lại có hạn. Nên là các bạn là phải nhanh chân, nhanh tay và phải nhanh mắt nữa cơ. Ôi giời ơi, kia xưa thằng Tơ nha. Nhất mấy cái thằng mà tuy là nó không cào mình đâu mà nó cứ đằng sau nó từng bom. Mất hết cả mỹ quan đô thị. Những cái thằng đấy nó gọi là thằng nguy hiểm nhất hiện mặt trời. Rồi nhầm nháy mình xin. Mình lấp ló này. Bạn nghĩ đây là trốn tìm tuổi thơ dữ dội à? Đây chúng ta đang giết nhau đấy. Rồi đấy, đồng đội nó phải phối hợp. Nó phải nhịp nhàng như thế này. Thằng bắn, thằng vào. Nhịp nhàng tình cảm thôi. Rồi chúng ta sẽ sung sướng. Ăn kêu lòi mồm. Dùm lòn. Nhìn cái mặt sao lại xinh xắn đáng yêu thế. Kết rồi đấy. Sao đây? Mày sang đây à mày? Biết ngay nhưng mà cái thằng này nó chả làm cái gì ngoài cái việc đợi 7 giây xong mà nhặt quả bom đắp vào mặt đứa khác. Cút ngay. Này các bạn thấy con Tơ kia nó đáp mình không biết bao nhiêu quả. Lé bom. Nó là skill đấy. Skill lé bom đấy. Kiểu như trong Liên Minh ấy. Mày ăn tao à mày. Mình vẫn còn giáp cậu ơi. Bình tĩnh. Mình vẫn còn giáp. Cái gì đó cho thằng này nó thành. Nó phế lại ra. Mày vào đây. Nó ta nhớ rồi. Nó không vào rồi solo. Nó để thằng khác vào lấy thân chèn pháo rồi đứng sau nó móc. Kinh thật. Những cái thằng thế gọi thằng nguy hiểm chứ. Bạn ấy không manh động như những người khác, không hổ báo, chỉ nhẹ nhàng cầm bom. Vậy cho bạn chat cái câu kích tờ nó chậm thế. Nếu các bạn đuổi thì mình sẵn sàng ra đi. Ơi giờ clip này mình ra với 4 thường đi. Có lẽ mình làm mà song hai chế độ này ở trong cái khẩu súng này cho nó sướng. Ở chế độ này cứ cầm đi săn cho hổ báo. Nói chuyện cho vui quên đi cái việc bị kích. Cú lạng giòn tan. Ăn cho nó là cảm giác nó thốn thế. Ôi mình chết thì mình có sống đâu.
cái soi đôi chơi green kích thì mình ok. Chỉ cần đuổi là mình ra, không cần kích. Gần nói mày ra đi là mình ao luôn đấy. Tự ái. Ôi, ra máy định mệnh nữa. Rồi đấy, con tớ này bắn như thế này này. Như này đông rồi mới sướng này. Úi trời ơi. Cứ như là phim hành động với bạn tớ thôi. Chuẩn bị chuyển sang thể loại Titanic đây. Con y tá đã xuất hiện rồi. Kiểu như đứng ở mũi tàu xong là anh cứ ôm eo em ra tay ra. Hong gió. Này đây đây. À, nhảy. Úi trời, bà dẹt lã rồi. Rỗ mặt. Cái thân hình body chuẩn. Cái viên đạn bà dẹt phải to bằng người con y tá. Sang đây à mày. Làm gì mà căng. Sang đây nữa. Cái con này sao lại chảy côi thế. Con gái nó đưa thủ dài như đỉa đói. Nó bám dài thật. Phải đòi quà cơ. Rồi đòi yên tư. Rồi hero ơi, mình vào với bạn đây. Rồi trời ơi. Ở cái này thì bọn hero nó cầm quắm nó bung lụa lắm. Nó không yêu đuối như V4 nâng cấp đâu. V4 nâng cấp mà cái đũa. Còn đây là dao quắm. Đua quắm. Nó cơ bắp nó cứ cuộn cuộn như thế kia cơ mà. Này thì mày hồi máu để ăn anh em mình đấy. Bạn hero này cứ đứng đây thôi. Bạn để bảo kê cho mình. Làm gì định sang đây à mày. Lại lên. Thế thôi. Ôi anh Tơ ơi, bạn hồi là bao nhiêu máu đây Tơ ơi. Rồi bỏ rồi, cái thằng hero xuống làm cái gì nhỉ. Đứng ở trên đây thôi. Bây giờ xuống Tơ bắn em giờ lại một mình cô đơn lẻ loi giữa một bầy sói. Đuổi này. Dỗ mặt nào. Không chết được, lâu lắm đáp bom. Yếu quá. Ôi giời ơi, không kịp. Chơi chủ quan, đấy thằng Tơ nó nhảy lệch lệch. Anh ngờ là bắn vào đây mất cả giáp của mình. Xa thế. Đã xa lại còn mạnh. Nó bắn mình xong nó bảo đẹp trai không. Đẹp trai. Công nhận. Đẹp trai lắm. Những cái thằng như này à. Nhìn mặt ngoài đời nó chả ra cái gì đâu. Trừ mình ra. Thôi vui vẻ thôi. Đẹp thế, còn có mấy giây nữa thôi biến đi rồi lại ngon. Rồi. Rồi thanh niên trên không chạy là. Tưởng hai đứa đứng với nhau này tình cảm về khăng khít lắm rồi chứ. Anh em như thể chân tay. Rách lạnh đúng bạc. Mày như ăn đi. Bạn có bao nhiêu máu bạn chứ. Bạn ấy nói một câu để cho cái con tim mình nó bớt tổn thương. Ôi trời ơi, giá cái thằng trước mà đến cái mức mà nó yếu sinh lý luôn đấy. Không còn nhiều đâu. Mày ăn tao này. Cái gì đây, sao đây hồi máu đây này. Rồi nhấp nháy rồi. Đây vẫn nảy ra được. Nó phải kiếm một cái chỗ nào nó kín đáo thôi. Bạn hồi máu như thế thì không ăn thì có lỗi đời. Có lên thuộc hàng vậy. Khó lắm. Trời ơi, thằng Tơ này. Mày phải ăn cái bọn trên kia trước kia kìa. Mày ăn tao này. Anh em út hồi xinh kìa. Cho có lúc có bom. Ui, ngon ba em. Nó sớt thằng Tơ nữa. Vãi cả. Điên đi nhỉ. Mình còn lục thôi. Vẫn về tự ăn ủi bản thân 6 kill rồi. Ngon thế, nhà xuống không? Rồi. Cái định mệnh ở đâu ra đây? Thế mày núp ở trên đây à? Nghe cái bước chân mình ở bên ngoài cơ. Bố thằng nó thực thật diện mai phục kinh chứ nhỉ. Công nhận mình nói qua rồi nó lại. Mình theo cái thể loại tham như mõ. Bắt cổ chạy ra nước lòi ra 1-2 kill thì còn lâu nhé. Thôi tiếc. 2 phát rồi đấy. 2 phát còn người giáp không biết hero chết luôn rồi đấy. Và này là phần nữa là thôi nhỉ. Đen vãi trưởng nha. Rồi cái này mình sẽ làm lúc clip hiệp này đây. Bởi vì cái kia ông chơi hai hiệp rồi mà. Từ từ phải từ tốn. Phải từ tốn. Chúng ta cái gì cũng phải từ từ thì khoai lên mới nhừ được. Chứ mạnh mẽ quá là ăn khoai sượng mà. Khoai lách đi. Vào đây, đúng rồi. Cứ chạy đi. Cứ chạy. Không ăn được. Ôi mày thế. Trời ơi, cái thằng kia trước nó định ăn mình mà thằng kia lại lao ra. Đã đàn. Thank you bạn. Ôi, mày thì nhòm này. Hồi sinh không chơi những cái thằng như này. Cái thằng này lo được búp đam rồi. Không ăn được.
Ô, cái thằng nhân đáy không đuổi đâu. Đấy như nó rụt rè như thế thì ai cũng quý. Cho mày có bom này, bay xa không? Ăn có mấy trăm tiết bọ. Nó lại chặn đường, sao lại khôn thế nhỉ? Ăn cái gì đấy? Bạn ăn cái gì? Bảo mình ăn với, cho khôn như bạn đấy. Mày chết cha mày. Biến hay không biến nó cũng như nhau.